Đoạn phim ma quái này được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là I am the True 21. Người này cho biết khi đó anh đang đứng sau một khu đợi xe của một nhà hàng tiện lợi ở California. Bất ngờ một sự kiện quái dị không thể giải thích đã xảy ra ngay trước mắt anh như thế này. Bạn đã nhận ra điều ma quái đó chưa? Có một con chó đang đi bên kia đường, cách người đàn ông khoảng chừng vài mét. Sẽ không có gì lạ nếu như sợi dây xích con chó không lơ lửng bay trong không khí, như thể có một người vô hình đang dắt chó đi dạo vậy. Đoạn phim gây sốc nhanh chóng thu hút nhiều sự chú ý từ những người dùng khác trên nền tảng TikTok. Một số ý kiến cho rằng một ai đó đã mất đột ngột và chính họ cũng không biết họ đã chết, và hành động này diễn ra như một thói quen thường ngày của họ là dắt chó đi dạo. Nghe thì có vẻ khó tin, nhưng bạn còn cách giải thích nào hợp lý hơn cho đoạn phim ma quái này không? Một nhà thám hiểm đô thị có tên là Robert đến từ kênh YouTube Sidestep Adventure in the History đã có mở ra một cuộc thám hiểm đầy thú vị với một người bạn của anh có tên là Dan. Khi đó, cả hai đã tìm đến một ngôi nhà bỏ hoang nằm sâu bên trong một khu rừng ở Georgia, và khi cả hai nhìn thấy kết cấu của ngôi nhà, họ đoán rằng nó đã được xây cất vào những năm 1900 và đã bị bỏ hoang hơn 60 năm. Trước đó, người dân địa phương đã đặt cho nó một cái tên, đó là Old Willis, có nghĩa là ông già Willis đã từng sống và có lẽ cũng đã chết bên trong ngôi nhà này. Nhưng những câu chuyện đó không khiến cho Robert và Dan bận tâm cho lắm. Họ chỉ quan tâm đến kiến trúc và những chi tiết còn sót lại bên trong ngôi nhà này. Và sau khi cả hai người họ kiểm tra từ trong ra ngoài, thậm chí bên dưới ngôi nhà, họ cũng không bỏ qua. Nhưng khi họ bò sát dưới sàn như thế, đã có một điều gì đó không bình thường xảy ra như thế này. So that's a 1958 Coke bottle, right? What is that? Oh, that's weird. Here. That is strange. You heard that, right, Dan? Yes, I did. That was weird. All right, that's enough at this old house for a minute. We're gonna go look at something else. All right, well, we're gonna go ahead and get out of here. So I hope you guys have Khi đó cả hai đang say sưa bàn tán về ngôi nhà thì bất ngờ một sự kiện không thể lường trước xảy ra. Đó là những tiếng bước chân người đang đi trên sàn nhà nghe rất rõ. Coke bottle, right? Quá bất ngờ, Robert và Dan nhanh chóng chui ra kiểm tra. Nhưng một lần nữa cả hai đã thật sự sốc, bởi rõ ràng bên trong và cả bên ngoài ngôi nhà hoang này không hề có người ngoại trừ họ. Mà quái hơn nữa, khi họ dự định sẽ rời đi, đột nhiên một tiếng động lớn phát ra từ bên trong ngôi nhà. So I hope you guys have Robert và Dan có một chút sợ hãi, bởi đây là lần đầu tiên họ có được những trải nghiệm kỳ lạ và ma quái như thế. Bạn có thể xem chi tiết cuộc khám phá này và nhiều cuộc khám phá khác tại trên kênh YouTube của Robert. Một cảnh quay đáng sợ được ghi lại bởi một người phụ nữ không rõ danh tính. Cô cho biết lúc bấy giờ cô đang dạo mát trước nhà, bất ngờ một điều gì đó bất thường đang xảy ra bên trong gara nhà hàng xóm của cô. Và lý do cô tin đó là điều bất thường
bởi cô biết rõ người hàng xóm của cô đang đi chơi xa. Hiện tại bên trong ngôi nhà hoàn toàn không có người, nhưng không hiểu vì sao điều ma quái này lại có thể xảy ra. Ban đầu người phụ nữ chỉ nghĩ rằng đèn trong gara đã bị chạm mạch điện nên nó mới nhấp nháy liên tục như thế. Nhưng không lâu sau đó, người phụ nữ đã bị sốc bởi dường như đang có người bên trong và người đó di chuyển như một bóng ma. Sau khi đoạn phim được nhiều người biết đến, nó đã khiến cho không ít người sợn hết gai ốc. Bởi cái bóng đèn ma quái này, nó đang di chuyển qua lại rất nhanh trong gara, giống như là nó đang đùa giỡn với cái bóng đèn cảm ứng ở đó vậy. Di chuyển qua lại một lúc, dường như nó đã nhận ra có sự xuất hiện của người phụ nữ, nên nó đã đứng bên trong và nhìn thẳng vào người phụ nữ như thế này. Nhìn chiều cao của cánh cửa gara, bạn cũng có thể đoán được bóng đèn ma quái kia cao cỡ nào rồi phải không? Vậy bóng đèn đó có thể là gì? Bạn nói xem.